Thưa quý vị, ở đây thì chúng ta sẽ tư vấn cho khách hàng đã đặt lịch tư vấn trực tiếp với 3 vị bác sĩ. Và sau cái phần này thì chúng tôi xin được nhắc lại là chúng tôi có cái phần bốc thăm trúng thưởng với tổng cộng là hơn 24 giải thưởng của chúng tôi cho 24 người may mắn đã đặt cọc rồi. Cho nên là quý vị nào chúng ta đã đặt cọc những cái dịch vụ của chúng tôi xin vui lòng nhắn lại để tham dự quý vị nhé. Và bây giờ xin mời bác sĩ. Bây giờ chúng ta sẽ xin lỗi để Nguyên Khang làm quen cái này. Bắt đầu với chị này. Em chào chị tên gì, đến từ đâu ạ? Mình tên là Vũ Thị Hoàn, đến từ Hải Phòng. Chị Hoàng ơi, chị bị nám này là bao nhiêu lâu rồi và lý do vì sao mình bị nám chị có biết không? Chị bị chắc cũng phải 7-8 năm nay rồi. Cái yếu tố lý do làm sao thì cũng có thể là đi ra nắng nhiều ấy. Chị có đi đến spa hay là sử dụng kem gì đó hay không ạ? Cách đây 3 tháng thì mình có đến một cái spa để mình chữa được 3 tháng rồi, thì càng chữa thì nó càng hỏng. Đây bây giờ thì với trường hợp này xin mời chị có thể đứng dậy chút. Em mời bác sĩ có thể nhìn trực tiếp vào cái trường hợp này. Okay, so on the face. Yeah, on the face you can see the melasma pigmentation here. Như là trên màn hình thì các bạn có thể nhìn thấy là tình trạng nám, có thấy rõ không ạ? Anh zoom một chút vào cái vùng face, vùng khuôn mặt của chị xem ạ. Which is a very common problem that we see in many patients from Asia, that they have this melasma. Đối với người da châu Á thì chúng ta có thể nhìn thấy rõ được cái tình trạng nám như này, rất là đặc trưng. So what I showed you in the slides is exactly what I do. I recommend the combination of the two hand pieces of the pico way, where I use the resolved fractional handpiece first, and then also do the pico toning, the technique, with the other handpiece. Đối với trường hợp này thì sẽ dùng laser pico way và sẽ dùng hai cái đầu điều trị của nó là đầu resolve để có thể là giúp là tạo những cái fractional, tạo những cái tổn thương vi điểm trước. Sau đó sẽ đi đánh toning là để làm sao để cho nó làm mất cái sắc tố dần dần, và cái số buổi thì chắc chắn là sẽ phải hơi nhiều một chút chứ không phải là 1-2 buổi là chúng ta thấy được sự thay đổi đối với trường hợp này. And from my experience, it is better if we combine the treatment with some creams and so sunblock and some creams, because it makes the treatment more successful and faster. Đối với trường hợp này thì bác sĩ có khuyên là chúng ta nên dùng kem chống nắng. Kem chống nắng rất là quan trọng trong cái việc điều trị, và dùng thêm những kem dưỡng ẩm nữa để có thể là hỗ trợ đối với điều trị laser thật là tốt. But you also see here, close to the nose, in the middle part of the cheek, you see the pores are a little dilated. So using the fractional handpiece, the resolve, is also good for tightening and improvement of the texture of the skin. Chúng ta có thể dùng đầu Resolve để có thể làm cho nhỏ bớt cái lỗ chân lông trên khuôn mặt. Vì hiện tại trên khuôn mặt của chị thì cái lỗ chân lông cũng khá là to. So I usually like to tell patients, I don't just look at one problem. I want to look at the whole face. I see pigmentation, I do the two hand pieces, and I see the pore and the texture, and I do the resolve hand piece. And the beauty of the pico way is that you can do the whole face. Đối với trường hợp này chúng ta sẽ đi năng lượng toàn mặt. Đối với những cái vùng mà lỗ chân lông to thì sẽ dùng đầu Resolve, và đối với những cái trường hợp mà sắc tố này chúng ta sẽ đi toàn mặt để có thể là làm cho khuôn mặt nó sáng hơn và xử lý tốt hơn được cái vùng nám melasma. Vâng, cảm ơn chị Hoàng. Thank you. Hồi nãy là chị cũng có đặt cái lịch để mà chữa trị không, hay là chị mới tư vấn thôi? Bây giờ chị mới tư vấn. Tư vấn rồi để sau đó mới quyết định, đúng không ạ? Em cảm ơn chị nha. Chút nữa là chị có thể ra ngoài để soi da kỹ hơn, vì các cái soi da đó nó cho mình 8 cái chỉ số của làn da. Ok, em chào chị. Chị giới thiệu đôi nét về mình đi, chị tên gì, đến từ đâu? Chị Vũ Thị Hiền, ở đứng Hạ Long. Em xin phép hơi tế nhị chút, em có hỏi là chị bao nhiêu tuổi được không? Chị 49 tuổi. Thế thì chị bị nám này bao lâu rồi và chị có biết lý do không? Chị bị cũng phải 5-6 năm rồi, chắc là chị nghĩ là ở ngoài đấy chị cũng về môi trường là một, thứ hai là chị cũng đi đến những cơ sở chắc là nó chưa được gọi là uy tín lắm. Tức là chị đã từng đi trị nám ở một số cơ sở khác rồi, đúng không? Thế là chị nó không hết hay là nó càng trở nên nặng hơn? Nói chung là nó không tiến triển, chứ nói nó nặng lên thì không đúng. Vâng, vậy thế bây giờ xin mời chị đứng ra đây để bác sĩ có thể thăm khám cho chị. Hi. The PIH is here. I think it's PIH. Yeah. Okay. So the problem with some of the lasers that are cheap lasers and not as good as the Picaway is that they can make the pigmentation worse.
So it is something that we call PIH. So it makes the pigmentation worse. And that's one thing where we have experience using the peak away, the resolved fractional handpiece, but it needs few sessions. I explained to the patient it needs few sessions, and again it needs to be combined with creams as well. Đối với trường hợp này thì chúng ta có thể nhìn thấy là một tình trạng nám, và cái này là có thể gọi là PIH, là gọi là tăng sắc tố sau viêm. Đối với những cái trường hợp này thì chúng ta sẽ dùng Picoway để xử lý được những cái tình trạng mà tăng sắc tố sau viêm này. Và đối với cái khuôn mặt của chị thì chúng ta có thể thấy là nó bị gần như là toàn bộ khuôn mặt, là một cái tình trạng mà tăng sắc tố sau viêm rất hay gặp mà chúng ta điều trị những cái laser nó sai cách. The white areas is a little bit more difficult just with the laser, but there is a procedure where you can do melanocyte transfer to that. I don't know if you do that. Tôi vừa có hỏi ông ấy về cái điều trị hypopigmentation, tức là cái tình trạng giảm sắc tố ở những cái điểm trắng đó, thì ông bảo đây là cái vấn đề rất là khó và chúng ta chỉ có thể ghép sắc tố. Thì cái này thì chúng tôi cũng sẽ tiến hành triển khai trong thời gian sớm. But also it's the same with the previous patient, that the texture, if you look closely, you see that the texture can also get better with the Picoway, with the fractional handpiece. So I usually explain, you are going to get improvements with the pigmentation slowly, but also the texture of the skin will feel better. So it's two double bonus. Đối với trường hợp này chúng ta thể thấy cái cấu trúc da nó không đồng đều và có thể nhìn thấy được cả tình trạng lỗ chân lông to nữa. Đối với những trường hợp này thì chúng ta sẽ dùng đầu Resor trước, là một cái đầu để trẻ hóa trong vài buổi thôi, và sau đó chúng ta sẽ đi điều trị sắc tố sau. And also sometimes women get very nervous about the small little white or light areas. And I usually explain that after few sessions, when the skin complexion is getting even and better and the pigmentation reduces, they see less contrast with the white areas. So it becomes less of a problem. Đối với những trường hợp này chúng ta có thể thấy là tình trạng mất sắc tố là những cái điểm trắng ở trên khuôn mặt. Thì khi mà chúng ta điều trị thì chúng ta sẽ điều trị để giảm đi cái tăng sắc tố, và dần dần sẽ thấy là hai cái này nó sẽ cân bằng nhau và đều hơn rất là nhiều. Vâng, cảm ơn chị rất là nhiều. Hy vọng là với cái sự thăm khám và tư vấn của bác sĩ thì chị sẽ lựa chọn cái dịch vụ sao cho nó phù hợp hơn. Dạ, bây giờ mời chị ra đây, em giao lưu một cái cho mọi người biết thưa quý vị, đây là khách hàng thứ 3 của chúng ta. Em xin phép là được hỏi chị tên gì vậy chị? Chị tên Huyền. Chị Huyền, chị đến từ đâu? Đến từ Thanh Hóa. Chị Huyền đến từ Thanh Hóa đúng không ạ? Thế mình đợi một tí xíu để bác sĩ kết thúc bên đây. Rồi, cảm ơn chị Huyền ơi, chị bị cái nám này là bao lâu chưa chị? Trước đây là chị bị sẹo lõm. Thế chị điều trị lăn kim tế bào gốc. Thế chị nghĩ là chắc nó bị tổn thương da thì nó sẽ nó bị nám thôi. Trước đây chị chỉ bị tàn hương thôi. Chị sẹo lõm xong lăn kim tế bào da nên nó bị chuyển qua nám. Yeah, okay. Okay, so what you see here when you look close, she has some redness, mild pinkness. So there are some vessels here, some redness. She has also some redness around the nose and few red spots of acne as well. Yes. So she will be a perfect candidate for combination. V-beam Prima to take out all the background redness and also use the Picoway 2 hand pieces, one for the fractional for the scars and the other one also to treat pigmentation. So she has 3 problems. She has pigmentation, she has scars and she has redness. Trên khuôn mặt thì chúng ta có thể nhìn thấy là có 3 cái tổn thương. Tổn thương thứ nhất là về cái mạch máu, là có tình trạng giãn mau mạch, thì chúng ta có thể là sử dụng laser V-beam Prima mà hôm nay chúng ta chuyển giao để có thể điều trị được cái đó. Và đối với những cái trường hợp thêm một chút nữa là chị bị cả sẹo rỗ nữa. Đối với sẹo rỗ này có thể là sử dụng cái đầu Resolve của Picoway cũng sẽ cải thiện được một chút phần nào đó, và chúng ta sẽ đi điều trị cái tăng sắc tố này sau cùng. You see the type of scars is hills and valleys, and when you stretch, you still see some of the scars. So one of the procedures my colleague does is subcision. So you go with a needle underneath the scar and you can cut the scar to lift it. So this can be done first. And then I also understand now that my colleague has ultrapulse, which is a very powerful CO2. So I will do V-beam Prima first to take out the redness. When you take out the redness, you reduce the risk of inflammation because there is less vascular. And then use the ultrapulse small scanner
on the individual scars to minimize the heat, and then use resolve peak away on top. Tôi vừa có hỏi ông đấy thì là kết hợp cái công nghệ là ultrapool của mình, tức là cái laser CO2 fractional mà ultrapool cái máy mạnh nhất, thì ông ấy có chia sẻ rằng là chúng ta sẽ kết hợp 3 công nghệ. Đầu tiên là sẽ sử dụng V-beam trước, sau đó chúng ta sẽ sử dụng ultrapool vào các cái điểm lõm sâu của mình, nghĩa bắn chỉ chi tiết vào các điểm. Sau đó là dùng cái đầu resol của cái pico wave này để điều trị. Thì cái phác đồ của chị nó sẽ như vậy, thì nó sẽ mang lại cái hiệu quả tốt nhất. Và 3 cái máy đó thì ông ấy chia sẻ là ở chúng tôi đều có. Đó, và ông ấy cũng sử dụng những cái máy là những chuyên gia hàng đầu thế giới, người ta có những cái máy cũng là máy hàng đầu thế giới, và Hoàng Tuấn chúng tôi có hết những công nghệ đó để điều trị cho mọi người. So I think I just want to mention that the mistake many clinics do is they want to treat aggressive, but if you see and there is this background redness, it's really much safer if we treat that also with the V-beam Prima, with the combination, because then she will be less red after the treatment and is safer treatment. Đối với trường hợp này thì ông có khuyên là chúng ta nên combine, nghĩa là chúng ta nên phối hợp các loại máy với nhau. Ví dụ chúng ta có V-beam Prima để xử lý những cái tình trạng bị giãn mao mạch. Chúng tôi cũng có cả laser Island nữa để điều trị giãn mao mạch. Và đối với cái trường hợp này thì sẽ điều trị giãn mao mạch trước, sau đó chúng ta sẽ đi xử lý sắc tố sau. Xin cảm ơn chị rất là nhiều. Xin cảm ơn chị. Thưa quý vị, sau khi hai vị khách này tư vấn thì chúng tôi sẽ tiến hành bốc thăm trúng thưởng, và chúng tôi cũng có một cái chia sẻ là ở cuối cái phần này thì chúng tôi có dành những phần quà cho tất cả những khách tham dự. Mỗi một người như vậy sẽ có một phần quà trị giá là tới 2 triệu đồng lận. Cho nên là quý vị hãy đồng hành cùng với chúng tôi cho đến cuối chương trình nha. Bây giờ thì chúng tôi xin mời chị. Chị ơi, chị giới thiệu đôi nét về mình đi chị. Em là Hà, em ở Hà Nội ạ. Chị ơi, chị Hà là bị nám lâu chưa và lý do vì sao? Ở 2 năm nay thì da ở tay và vai em cứ sạm dần đi và cũng không rõ là nguyên nhân là sao ạ. She has Her arms. Sau lưng thì lăn kim ở vi kim ạ. Là cái gì đấy? Cổ tai. For what? For pigmentation? Yes, for pigmentation. Yeah. Okay. So also sometimes we see pigmentation on the arms and the legs. I usually explain to the patient that this needs more sessions because, from my experience on the arms, it's a little slower. So I always like to combine this with the creams as well and use the Pico way. And I will have to do a few sessions, but I explained that it's very slow, the improvements. Đối với trường hợp này như của chị là bị tăng sắc tố tại vùng mặt và vùng cánh tay và vùng vai. Đối với trường hợp này thì chúng ta sẽ điều trị phải rất là lâu. Bởi vì ông bảo là sẽ chị khó chịu nhất là cái vùng tay. 2 năm nay nó xuất hiện cái tăng sắc tố và dày sừng lên, và sau khi mà chị lăn kim xong thì da nó rất là khô, nó bong vẩy và càng khó chịu. Và suốt ngày là cứ phải mặc cái áo để che xuống tận đây để che hết đi. Đấy, cho nên là cái mất tự tin lắm. Đấy, cái điều trị nó phải kéo dài và kết hợp cả bôi kem nữa, phải dùng cả kem chống nắng rồi bôi thêm kem. Và em hỏi kỹ ông cái đầu. So how will we treat which will we use, Zoom or result? Well, because I also like to improve on the quality of the skin and the texture. So using a little bit of resolve also helps with the quality of the skin, but it's going to be the Zoom handpiece in a toning mode. How many passes? I mean, minimum 3 passes, so I'll do like 3 to 5 passes, and I just want a little bit of erythema. Yeah, so we combine. So I do resolve, so that improves on the texture of the skin, and I do pico toning 3 to 5 passes. The end point is a mild erythema. Đây cũng là một cái trường hợp là sẽ phải gọi là phối hợp các cái đầu điều trị của máy Pico Wave. Pico Wave thì có rất là nhiều đầu, sơ đã có 4-5 cái đầu rồi. Và sẽ dùng cái đầu Resolve là cái đầu để tạo ra cái tổn thương vi điểm trước đó, để có thể làm cho da nó săn chắc trước, sau đó để cho da nó khỏe đã, và dùng những cái kem đã, và sau cuối cùng chúng ta mới đi điều trị cái sắc tố được. Vâng, cảm ơn chị rất là nhiều, cảm ơn chị Hà. Và người cuối cùng xin mời chị Lan Anh. Chị Lan Anh ơi, chị ở đâu và chị bị nám lâu chưa? Mình ở Nghệ An ạ, thành phố Vinh ấy. Mình bị cũng khoảng tầm 10 năm rồi. Thì cách đây 1 năm thì mình có đến cơ sở Vinh ấy. Thì cũng cơ sở của bác sĩ. Sau khi mình tỉa được khoảng tầm 5 đến 6 lần thì là bắt đầu là bị tăng sắc tố, và một số vùng thì bị mất sắc tố. Hôm nay thì mình đến Evan để kiểm tra và điều trị.
Đây chị đã từng đi điều trị nám rồi, nhưng mà cuối cùng thì nó không hết mà nó còn bị tăng sắc tố và không đều trên vùng da. If you look here closely, I don't know if you can see on the screen. This is important. You can see small white little dots. Yeah? Có rất là nhiều những cái điểm trắng đấy. White dots. That is because they used a small spot doing toning, because these cheap machines will use a small spot, and this is why it's dangerous you get this white. So here I will only use the resolve handpiece. I will only use the resolve handpiece because she has hypopigmentation, and sometimes with the pico toning, you know, it can make it worse. So here I will use the Pico Way Resolve handpiece until it clears. There is also a little bit of pink. I can see a little bit of pink here. Does your face get red sometimes? Yeah. So I will combine with the V-Beam Prima. So the V-Beam Prima for the background redness, that also helps, and the Pico Way Resolve. Ở đây là một trường hợp cũng rất là phức tạp, bởi vì là trên khuôn mặt của chị thì nó có 3 cái tổn thương. Tổn thương thứ nhất là về mạch máu, bị giãn mao mạch, là bác sĩ có khuyên là dùng V-Beam Prima được. Cái tổn thương thứ hai là tổn thương mất sắc tố. Cái mất sắc tố này thì có thể là do các cái spa khác, khi mà chị điều trị bằng laser thì dùng cái điểm rất là nhỏ thôi, nó đã gây tổn thương tại cái điểm đó và không phục hồi. Còn một cái nữa là tình trạng PIH, là cái tình trạng mà tăng sắc tố sau viêm. Thì tình trạng này thì chúng ta sẽ điều trị với laser Pico Way để có thể là xử lý được những cái tăng sắc tố này, nhưng mà cũng sẽ phải mất thời gian rất là nhiều đấy, cũng phải khoảng tầm 15-20 buổi trở lên. Đấy, và ông ấy chia sẻ rằng là ông ấy cũng gặp rất là nhiều những trường hợp mà bị giảm sắc tố do cái laser toning. Laser toning tức là công nghệ laser cũ cách đây khoảng 5 năm rồi, và bây giờ người ta đã sử dụng toàn bộ đã là sang pico rồi. Đấy, pico dây ngày xưa là laser nano dây thì gọi là laser toning, bây giờ toàn bộ chuyển sang là laser pico dây rồi. Và chính vì cái tình trạng giảm sắc tố do cái laser toning này cho nên rất là nhiều người đã bị cái tổn thương như của mình. Nghĩa là có 3 cái tổn thương kết hợp, đó là giảm sắc tố, đó là tăng sắc tố và giãn mạch máu, cho nên phải kết hợp điều trị như cái ông ấy đã chia sẻ rất là nhiều ca rồi. So I like to do laser toning, but I like to do it first, before the patient comes like this, because it's safer using the Pico Way. But once a patient had treatment in another clinic and has these white spots, then I don't do laser toning. I combine here V-Beam Prima and Resolve handpiece. Là sẽ kết hợp nhiều loại nữa, phải và kiên trì từ nữa. Vinh đi ra thì nó phải cả một quá trình, mình phải lên dây cót và lên tinh thần. Rồi, Vâng. cảm ơn chị rất Cảm là ơn nhiều. chị rất là nhiều. Hy vọng là chúng tôi sẽ giúp cho chị trị nám thành công. Thưa quý vị, Dr. Firas, Mr. Hoàng Tuấn have a souvenir gifts for you to say thank you for what you have done here. Thưa quý vị, bây giờ thì bác sĩ Hoàng Tuấn sẽ có một món quà gửi đến cho ông Firas. Xin được mời lên sân khấu. A very special gift that is a card pictures made of rice. Okay. Thưa quý vị, đây là một cái cuốn tạp chí của anh Hoàng Tuấn gửi đến cho bác sĩ Firas, và đặc biệt là một cái bức tranh gạo để gửi đến cho Dr. Firas khi mà ông đến với Việt Nam trong cái chuyến công tác lần này. So this is the picture. Và một bó hoa. One more flowers for you. Thưa quý vị, để cảm ơn bác sĩ, quý vị có thể dành một tràng pháo tay để cảm ơn bác sĩ Firas đã đến với Việt Nam.